Chào các bạn, lại là mình đây, bác sĩ Trần Khôi Nguyên, chuyên khoa về tai mũi họng. Thì mình có làm một cái video short đó các bạn. Video ngắn nói về cái góc cảnh báo các bạn, là mình gặp rất là nhiều trường hợp bệnh nhân bị cái sùi màu gà ở miệng và cả amidan đó các bạn. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video dài nói rõ hơn về cái bệnh lý này các bạn ha. Thì cái bệnh lý vậy mình làm sao mà giúp cho các bạn phân biệt được cái sùi màu gà ở miệng và nhiệt miệng nó khác nhau như thế nào các bạn ha. Thường bệnh sùi màu gà ở miệng các bạn, nó do cái virus HPV lây qua đường tình dục đó các bạn, làm ảnh hưởng rất là nghiêm trọng đến cái sinh hoạt và sức khỏe của người bệnh nha các bạn. Tuy nhiên cái thời gian ủ bệnh sùi màu gà miệng các bạn nó lại hơi kéo dài, biểu hiện nó lại gần giống với cái bệnh nhiệt miệng đó các bạn, nên nhiều người mình không có nhận ra được là mình đã bị mắc cái bệnh sùi màu gà miệng để kịp thời chẩn đoán và điều trị các bạn. Qua video này mình sẽ giúp cho các bạn làm sao để mình biết mình mắc cái bệnh sùi màu gà ở miệng hay là ở amidan đó bạn, họng miệng, chứ không phải là bệnh nhiệt miệng nha các bạn. Mình sẽ đi vào phần đầu tiên, đó là cái bệnh sùi màu gà ở miệng là gì và vì sao chúng ta lại mắc cái bệnh này ha các bạn. Hồi xưa các bạn thấy thì bệnh sùi màu gà chỉ gặp ở cái bộ phận sinh dục của mình thôi, nhưng mà dạo gần đây mình gặp cũng khá nhiều trường hợp gặp ở miệng và cả amidan, họng miệng luôn các bạn. Thì cái bệnh sùi màu gà các bạn, nó còn có tên gọi khác là cái mụn cóc sinh dục các bạn, là một trong những cái bệnh lây truyền qua đường tình dục mà do cái virus HPV gây ra nha các bạn. Tổn thương đặc trưng của bệnh này là những cái u nhú, nốt sần xuất hiện ở cơ quan sinh dục. Tuy nhiên thì những cái tổn thương này các bạn cũng có thể mọc ở lưỡi nha các bạn, trong khoang miệng và cả amidan luôn các bạn. Khi đó chúng ta gọi là cái bệnh sùi màu gà ở miệng nha các bạn. Cũng do cái virus HPV gây ra thôi, nhưng mà sùi màu gà ở miệng thì được xác định đó bạn, là cái nguyên nhân các bạn là do cái quan hệ tình dục bằng miệng các bạn, nhưng không thực hiện cái biện pháp an toàn bảo vệ các bạn. Bên cạnh đó, thói quen mình dùng chung dụng cụ vệ sinh cá nhân với người mắc bệnh đó bạn cũng giúp cho cái lây truyền virus HPV này. Và nếu mình có tiếp xúc trực tiếp với cái vết thương hở, nhưng mà cái virus mà nó tiếp xúc với vết thương hở thì nó mới lây truyền cho chúng ta các bạn. Rồi phần tiếp theo mình sẽ đi vào những biểu hiện, những triệu chứng của cái bệnh sùi màu gà ở môi, ở miệng hay lưỡi hay amidan các bạn ha. Đầu tiên thì nói về cái thời gian ủ bệnh đó các bạn. Thời gian ủ bệnh bệnh sùi màu gà ở miệng thì cũng tương đối dài nha các bạn. Nó tương tự như sùi màu gà nói chung thôi, thì thường là từ 2 đến 9 tháng luôn các bạn. Vì vậy thì người bệnh thường không có biết là mình đã mắc bệnh cho đến khi mà cái triệu chứng của bệnh bắt đầu nó khởi phát đó các bạn. Thời gian đầu sau khi phát bệnh đó các bạn, trên lưỡi, họng xuất hiện những cái mảng màu trắng gây đau rát khi mình nuốt các bạn, rất là khó chịu. Triệu chứng này thường mấy bạn dễ bỏ qua và lầm tưởng với bệnh là nhiệt miệng hay là viêm họng thôi các bạn. Ngoài những cái mảng trắng đó các bạn, trên lưỡi các bạn là trên cái vùng tổn thương còn xuất hiện các nốt mụn nhỏ li ti màu trắng hoặc là hồng. Sau đó thì nó lớn dần lên trông giống như cái màu gà vậy các bạn, nên mới gọi là sùi màu gà các bạn. Khi những triệu chứng của bệnh sùi màu gà ở miệng hoàn toàn xuất hiện thì người bệnh sẽ cảm thấy là ngứa ngáy trong miệng và trong lưỡi luôn nha các bạn. Việc nuốt nó sẽ trở nên khó khăn hơn. Bình thường là dù là nuốt nước bọt các bạn cũng thấy khó khăn nữa, hay là ăn uống các bạn. Hệ quả sau đó là các bạn sẽ bị sụt cân, để các bạn ăn uống không được các bạn. Thì khi cái u nhú phát triển sẽ gây sưng và tê lưỡi nha các bạn. Trong khoang miệng thì nó sẽ có phát ban và có mẩn đỏ trong khoang miệng luôn. Người bệnh sẽ cảm thấy đau ở xương hàm và cả amidan. Những mụn thịt, mụn cóc trong miệng thì nó có dễ nhầm lẫn với cái bệnh nhiệt miệng các bạn. Vì vậy thì các bạn thường đi khám mà khi mà bệnh đã chuyển nặng rồi. Thì khi mà bệnh chuyển nặng rồi thì điều trị cũng sẽ tương đối hơi khó khăn hơn các bạn. Thì các bạn cần phân biệt giữa nhiệt miệng và bệnh sùi màu gà ở môi, ở miệng, ở lưỡi hay amidan để kịp thời chữa trị nha các bạn. Đối với cái bệnh nhiệt miệng thì những cái vết loét thường nó có viền đỏ, nó sưng đau, đặc biệt là khi mà ăn uống hoặc là mình chạm vô nó sẽ rất là đau các bạn. Bệnh nhiệt miệng thường nó từ 7 đến 10 ngày nó sẽ tự khỏi. Một số trường hợp có thể tái phát như cái cơ thể mình, có thể một số trường hợp dễ bị các bạn, cơ địa dễ bị nhiệt miệng. Tuy nhiên thì bệnh rất là nhanh khỏi nha các bạn. Còn đối với bệnh sùi màu gà ở miệng, nếu mà bạn nhầm lẫn với cái bệnh nhiệt miệng các bạn, thì các bạn sẽ dùng thuốc chữa nhiệt miệng nó đâu có khỏi đâu ha. Hơn nữa, cái nốt sần của cái sùi màu gà thì nó có màu trắng hồng và li ti, chạm vào thì có dịch rỉ ra nha các bạn, gây đau khi các bạn nuốt hoặc là sưng tê ở lưỡi hay miệng các bạn đó. Vì vậy nếu mà các bạn có nghi ngờ bạn bị sùi màu gà ở miệng thì các bạn nên
chủ động đi đến thăm khám bác sĩ chuyên khoa nha, để được kiểm tra và chữa trị kịp thời. Cái phần tiếp theo mình sẽ nói về cái bệnh sùi màu gà ở miệng nó sẽ ảnh hưởng ra sao nha các bạn. Bệnh sùi màu gà ở môi, ở miệng, ở amidan, ở họng đó các bạn ha. Nếu mà không được điều trị có thể gây ra cái biến chứng rất là nghiêm trọng và ảnh hưởng đến sinh hoạt, tâm lý, cuộc sống của người bệnh luôn các bạn. Một số cái biến chứng và nguy cơ có thể gặp phải như là có thể là bị nhiễm trùng ở khung khoang miệng đó các bạn, ăn uống, giao tiếp thì sinh hoạt rất là khó khăn. Nếu mà sùi màu gà ở miệng mà do virus HPV mà tiếp 16 hay 18 đó các bạn, nó sẽ làm tăng cái nguy cơ ung thư vòm họng luôn đó các bạn. Tiếp theo có thể lây truyền bệnh cho người thân trong gia đình và những người xung quanh luôn các bạn. Ngoài ra thì có thể có nguy cơ mắc các căn bệnh khác đó bạn, lây truyền qua đường tình dục luôn các bạn, như là giang mai hay là lậu các bạn ha. Tại vì thường cái bệnh này là bệnh sùi màu gà, nó là trong những cái bệnh lây truyền qua đường tình dục đó các bạn. Ảnh hưởng đến quan hệ hôn nhân và gia đình, làm giảm chất lượng đời sống tình dục của bệnh nhân luôn các bạn. Vì vậy các bạn ha, bệnh sùi màu gà ở miệng các bạn cần được phát hiện sớm và phân biệt với cái bệnh nhiệt miệng các bạn, để không có thể gây biến chứng, những cái biến chứng mình kể trên á. Kịp thời chữa trị cái bệnh này thì cũng làm giảm nguy cơ ung thư vòm họng luôn. Nếu không may các bạn mắc cái bệnh sùi màu gà ở môi, miệng, amidan, các bạn nên kiểm tra sức khỏe tổng quát định kỳ các bạn, giúp phát hiện sớm cái bệnh sùi màu gà ở miệng này, sùi màu gà nói chung các bạn, cũng như là nhiều cái căn bệnh lây truyền qua đường tình dục khác luôn các bạn ha. Từ đó chúng ta sẽ có kế hoạch điều trị sớm và đạt kết quả tối ưu nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi nha. Nếu các bạn thấy video này hữu ích á, các bạn hãy cho bác sĩ Nguyên mình một like và chia sẻ video này để cho nhiều người biết hơn nha các bạn. Rồi, cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều. Chúc các bạn thật nhiều sức khỏe.